Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu làm món bánh trung thu mochi nhân khoai môn từ nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy thì Diễm làm thử và Diễm thấy rất ngon. Cách làm thì nói chung cũng không có khó lắm. Quan trọng là cái lúc mình gói bột làm sao cho cái bột nó vừa đủ nè. Và cái nhân mình nướng mình phải canh để cho khi bánh chín nó không có bị nứt mà cái vỏ bánh nó cũng chín đều đẹp. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình đi làm nhân bánh trước. Diễm có 400g khoai môn cao. Khoai môn này Diễm mua loại đông đá. Mình để cho khoai môn tan đá hoàn toàn. Sau đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Cho khoai môn vào trong nồi. Diễm cho thêm vào 200ml nước, 2g muối. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp, mình nấu cho khoai môn nó được chín mềm. Thời gian nấu thì khoảng 8 tới 10 phút. Mình đậy nắp nha, và thỉnh thoảng mình nên canh tại vì nó dễ có bọt, nó dễ trào ra ngoài đó. Sau khoảng 8 phút Diễm kiểm tra, Diễm thấy khoai môn nó chín mềm như vậy là được. Lấy cái chảo mà mình sẽ xào nhân mình cho vào 100g đường phèn. Tiếp theo là 100ml nước. Rồi bây giờ mình bật lửa lên và mình nấu cho cái đường phèn nó tan. Nếu mà mình không có đường phèn thì mình thay bằng 90g đường cát trắng bình thường. Diễm cho nước đường này vào trong nồi khoai môn đã nấu chín luôn. Tiếp theo Diễm cho 100g sữa đặc có đường, 40g dầu ăn. Rồi bây giờ mình mang hỗn hợp này mình xay thật là nhuyễn nha. Để tạo độ kết dính cho nhân tốt hơn, Diễm sử dụng 10g tinh bột bắp. Mình cho vào 30ml nước và bây giờ mình khuấy cho bột bắp này nó tan đều. Rồi mình cho vào trong cái hỗn hợp khoai môn mình đã xay nhuyễn luôn. Để cho khoai môn có cái màu đẹp và mùi cũng thơm thì Diễm cho thêm 1/3 muỗng cà phê tinh chất khoai môn. Cái này là tùy mình nha, nếu mà mình không có thì mình không cho cũng được. Cái chai này là Diễm dùng nè, mình có thể mua ở trong tiệm Việt hoặc là mua trên Amazon. Khuấy cho tất cả những hỗn hợp hòa đều với nhau. Mình cho vào lại trong cái chảo và mình mang đi xào. Mình cũng có thể rây lại nếu mà mình thấy nó còn lợn cợn. Bắt lên bếp thì mình cứ để lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7. Đó, nó sôi như vậy. Và mình cứ đảo theo một chiều, thiệt là đều tay. Thì làm nhân nhuyễn mình xào thì nó hơi cực ha. Thời gian thì nó khoảng từ 20 cho tới 30 phút. Nhân xào đạt là khi mình sờ vào nó không có bị dính tay. Diễm thấy mình nên cân cho nó chính xác ha. Lượng nhân đạt là 580g. Diễm thấy nó rất là vừa vặn cho cái công thức bánh trung thu hôm nay. Nhân xào đạt thì mình sẽ cho ra một cái chén hoặc là mình giữ nguyên trong chảo cũng được. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại cho thiệt là kín. Mình để nguội thì mình có thể mình mang mình đi vo nhân. Trong thời gian này Diễm chuẩn bị phần trứng muối. Ở đây Diễm có 50g trứng muối Diễm đã hấp chín ha. Mình có thể hấp hoặc là nướng đều được. Thì khi mà mình hấp mình nên thoa tí xíu dầu mè lên giúp cho trứng không có bị khô và mùi nó cũng thơm. Trứng vừa hấp xong thì mình sẽ mang mình tán nhuyễn liền, tại lúc này trứng nó còn mềm đó. Đó, mình tán nhuyễn như vậy. Diễm có thêm ở đây là 20g chà bông. Chà bông này là chà bông cái vị nó hơi mặn chứ không phải là chà bông ngọt nha. Mình cho chà bông này vào chung với lại cái trứng muối mà mình đã tán nhuyễn luôn. Rồi mình trộn lên cho thật là đều nha. Cho trứng muối nó đều với lại chà bông. Để cho nhân nó không bị khô và nó kết dính tốt hơn, Diễm có thêm ở đây là 30g bơ. Bơ này là không có muối. Và mình có thể để bơ ở nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm, hoặc là lấy ra liền trong tủ lạnh thì mình cho vào trong lò vi sóng khoảng 30 giây. Đó, vừa tan như vậy là được, đừng có tan hơn thì làm cho cái nhân nó giống như nó hơi mềm. Cho hết lượng bơ này vào trong chà bông và trứng muối. Trộn đều và mình chia cái hỗn hợp trứng muối này ra làm 10 phần bằng nhau. Mỗi viên nó khoảng 10g. Đó, khi mà chia thì mình cứ bóp lại cho nó kết dính rồi mình xe cho nó tròn. Nếu mà mình muốn bọc mochi cho dễ dàng thì mình có thể mang cái nhân chà bông trứng muối này mình cất vào trong tủ lạnh thì nó sẽ cứng hơn. Lấy màng bọc thực phẩm đậy lại cho kín nha. Bây giờ mình đi làm phần mochi.
Mochi mình sẽ sử dụng bột nếp, mình cần 100g, thì mình dùng bột nếp loại ngon thì mình làm cái mochi nó sẽ càng dẻo ngon. Diễm dùng hiệu này của Thái Lan thì Diễm thấy cũng được. Mình nêm vào đây 1g muối, 20g đường. Để cho mochi nó có cái độ dẻo mềm được lâu thì Diễm dùng thêm 25g đường gluco. Mình có thể sử dụng mạch nha hoặc là những cái loại syrup mà từ lúa mạch á. Cái này thì Diễm tìm hiểu về cái cách làm vỏ bánh mochi của người Đài Loan, không có dùng thêm tinh bột bắp mà chỉ sử dụng mạch nha và bột nếp thôi, thì giúp cho cái vỏ bánh nó giữ được cái độ mềm dẻo rất là lâu. Mình cho thêm vào bột 200ml sữa tươi không đường nha. Nếu mà không thích dùng sữa mình cũng có thể thay bằng nước. Và bây giờ mình khuấy cái hỗn hợp cho thật là đều. Sau khi mà mình thấy bột tan đều và cái phần đường gluco cũng tan, mình cho thêm 15g dầu. Dầu ăn này á, mình cho bây giờ hoặc là mình đợi khi mà cái bột hấp chín rồi mình cho cũng được. Tại vì khi hấp thì dầu nó cũng bị tách ra. Khuôn Diễm dùng để hấp á, thì có cái đường kính là 18cm. Để tránh cho bột nó bị vón cục á, thì trước khi cho vào khuôn mình khuấy đều và mình rây lại ha. Đó, còn những cái viên bột này nè thì mình tán ra cho nó tan luôn. Nước thật là sôi á, thì mình cho cái xửng hấp lên. Và mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút thì phần mochi á, Diễm thấy chín kỹ với cái xửng hấp tre và cái khuôn silicon mà Diễm dùng như hôm nay. Sau 20 phút mình nên kiểm tra nha. Mình lấy chiếc đũa đó và mình sẽ khởi bột lên. Mình thấy phần đế bột nó chín nè, ở trên nó cũng đã chín mềm, là mình lấy ra khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình lấy khăn mình đậy lại và mình để cho mochi nguội 20 phút rồi mình mới mang mình đi nhồi được nha. Tại bây giờ nó rất là nóng. Khi nhồi thì mình nên đeo bao tay và mình có cái đồ lót bằng silicon đó. Đầu tiên mình bóp nè cho dầu nó thấm vô trở lại. Rồi sau đó mình cứ nhồi. Mình vừa nhồi mình vừa miết cho cái khối bột nó dẻo và nó mịn. Bột này á, thì nó phải mềm ha. Tại vì nó mềm thì mình để trong cái nhân bánh trung thu lâu á, nó không có bị cứng. Đó, mình nhồi và mình cầm lên. Mình thấy nó tạo được cái màng mỏng và nó dẻo dai như vậy. Mình chia mochi liền luôn nha. Mỗi viên mochi á, là 25g. Mình túm mochi lại tạo thành một cái viên tròn như vậy. Rồi mình dùng những đầu ngón tay đó mình ấn cho nó dẹp chút. Lấy viên trà bông trứng muối cho vào ngay giữa rồi mình túm lại thôi. Túm lại cho tròn và đều ha. Do cái mochi này nó mềm á, vì vậy khi mà mình bọc xong mình để xuống thì có thể mình sẽ thấy cái nhân trà bông trứng muối nó trồi lên. Nhưng mà lúc mà mình lấy lên thì mình cứ túm lại ha. Quan trọng là cho cái nhân trà bông trứng muối nó nằm ngay giữa. Sau khi bọc hết 10 viên mochi thì mình đi bọc cái nhân khoai môn luôn. Đừng có để mochi ở ngoài lâu thì nó dễ bị khô. Mỗi viên nhân khoai môn là 55g. Đó, cái nhân á, mình cầm lên thì mình phải bóp á, mình miết cho cái nhân nó dẻo lại. Và nếu mà mình làm đúng thì mình thấy á, cái nhân ha nó có độ dẻo nhưng mà vẫn chắc. Đó, mình cầm mình thấy là không hề bị chảy. Như vậy thì rất là đạt. Rồi bây giờ mình vo cái viên nhân này cho nó tròn nha. Vo tròn để mình cho cái viên mochi vào ngay giữa nó được dễ dàng. Nhân khoai môn này á, nếu mà mình thay đổi cái cách chế biến tí xíu thì sẽ làm cho cái nhân nó cũng thay đổi. Hôm nay á, Diễm xay dầu chung với lại khoai môn thì Diễm thấy làm cho cái nhân nó dai hơn. Nếu mà mình không thích dai thì mình để dầu riêng ra và mình cho vào từ từ lúc mà mình xào nhân. Thì Diễm thấy dai á, lúc mà mình tạo hình này nè rất là dễ. Đó, mình tạo thành một cái giống như một cái chén luôn á. Rồi mình cho cái viên mochi vào ngay giữa. Như vậy và mình túm lại thôi. Cái nhân nó dẻo đó và nó dai nữa, vì vậy làm rất là dễ dàng. Và tí xíu nữa mình bọc bột cũng dễ nữa. Túm lại thì mình díp cái mí và mình vo cái viên nhân lại cho nó tròn trịa là được. Và cái nhân này á, mình cầm mình sẽ thấy nó rất là mềm. Tại vì mochi nó mềm á. Mình cứ để ở đây, mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình bọc kín lại.
tí xíu nữa mà mình đóng bánh mình sẽ có cách để mình làm cho thiệt là nhanh mà cái bánh nó vẫn giữ nếp, nó không có bị biến dạng. Bây giờ mình đi pha bột bánh nha. Diễm sử dụng mật ong là 200g, mình sử dụng nước đường bánh trung thu đều được, công thức thì y như nhau. Đó, mật ong thì nó có độ loãng như vậy. Tiếp theo Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà, Diễm cân được 13g. 15g bơ đậu phộng, mình nên dùng cái loại nhuyễn mịn, Diễm dùng hiệu này Diễm thấy ngon, Diễm mua ở trong mini. Để cho vỏ bánh nó có màu vàng đẹp và mùi thơm, Diễm dùng thêm 10g bột custard. Bột custard này á, ở Việt Nam còn gọi là bột sư tử và mình mua ở tiệm Việt hoặc là mình mua trên internet nha. Diễm cho thêm 50g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và nếu mà muốn cho cái vỏ bánh cái màu nó đậm hơn thì mình cho thêm tí xíu nước màu kho cá vào. Mình khuấy cái nước đường và dầu này cho thiệt là đều nha. Diễm lưu ý tại vì rất là nhiều bạn làm sai khâu này, làm cho cái bột nó không có được mịn, nó bị tách dầu á. Đó, nó phải mịn như vậy và mình không còn thấy dầu ăn nữa. Sau đó mình mới cho bột vào. Diễm sử dụng bột bánh hay là bột mì số 8. Cái lượng bột là từ 260 cho tới 300g, Diễm cho 280g. Nếu mà mình làm chưa quen á, mình cứ cho 200g bột trước, mình trộn đều, sau đó mình cứ cho từ từ bột mì vào để mình dễ điều chỉnh cái độ mềm của bột. Mình nhồi thật đều á, không cần nhồi lâu, quan trọng là mình thấy bột đều, không còn bột khô nữa. Và cầm cái miếng bột lên á, khi mà mình bóp mình thấy ha, nó mềm và nó rất là bóng. Đó, nó bóng như vậy, ấn vào thì dẻo nha, không có khô cứng. Mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy bột lại cho kín và mình để bột nghỉ 30 phút. Diễm đi giới thiệu cái khuôn bánh. Hôm nay mình làm bánh á, trọng lượng của nó là 145g và mình sẽ sử dụng khuôn cho bánh là 200 cho tới 250g. Lý do là tại vì cái bánh này á, mình cần làm cho nó dẹp thôi, không có cao. Tại vì nó cao thì khi mà mình nướng nó sẽ bị biến dạng và mình cần cái vỏ bột nó cũng chín nhanh nữa. Mình chuẩn bị sẵn một muỗng canh bột để mình làm bột áo. Đeo bao tay vào và bây giờ mình đi bao bột và đóng bánh. Bột thì mình cân ra 55g. Cái công thức bột này thì Diễm đã làm đủ cho 10 cái bánh nha. Do bột lại cho bột nó thiệt là mướt nè. Sau đó mình vo lại cho nó tròn. Rồi mình để bột lên cái dĩa có bọc màng bọc thực phẩm để khi mà mình ấn bột dẹp mình dễ lấy lên. Đó, và dùng cái lòng bàn tay đó mình ấn miếng bột cho nó tròn, có đường kính khoảng từ 8 cho tới 10 cm là được. Nhẹ nhàng cầm bột lên, lật lại và mình cho nhân vào ngay giữa. Để nhân vào, mình lật cái miếng bột lên. Rồi mình dùng lòng bàn tay nè, mình túm mình áp sát cái vỏ bột vào nhân. Lật lên trở lại. Rồi bây giờ mình cứ kéo mình vừa xoay thì bột tự động nó sẽ phủ đều cái nhân. Cái nhân này á, thì như Diễm nói á, nếu mà mình làm như hôm nay thì nó rất là dẻo và nó dai. Mình túm bột nó cũng dễ nữa. Mình cứ làm từ từ là được. Bột không được quá khô, tại vì khi khô thì sẽ khó bọc nhân hơn. Sau khi khích cái mí rồi thì mình chỉnh lại ha, cho nó mướt. Cái viên bột nó phải bóng như vậy thì khi mình đóng bánh á, cái bánh nó mới đẹp. Và mình sẽ xem cái chỗ nào mà bột nó dày nè, mình sẽ làm cái bề mặt của bánh. Mình thoa bột áo thiệt là đều lên cái viên bột nha. Và bánh này á, Diễm thấy mình chọn khuôn, không có nên chọn cái hoa văn nó giống như nó nổi sâu quá thì khi mà mình nướng á, rất là khó chín. Diễm hôm nay Diễm nướng cái khuôn này thì Diễm thấy cũng đã khó chín rồi. Cái bánh gốc thì Diễm thấy cái hoa văn á, nó ít thôi, tức là nó không có nhiều cái hoa văn mà nó nổi lên cao quá. Thoa đều hết rồi thì mình sẽ đóng bánh liền luôn. Lót một cái tờ giấy nướng bánh bên dưới. Đó, mình để cái viên bột thì mình thấy nó mềm lắm, vì vậy mình phải làm liền. Cho khuôn vào, ấn và giữ khoảng 5 giây. Nhấc lên là bánh tự động đã rời ra rồi. Vậy là mình đã đóng xong. Tại vì mình đeo bao tay á, do đó cái bột áo nó sẽ dính ở đây. Mình nên phủi hết nha. Rồi mình mới lấy cái viên bột tiếp theo mình làm. Tại vì nếu mà bột áo nó dính nhiều trên cái bao tay quá thì cái bột nó dễ bị khô. Mà bột khô quá thì khi mà mình bọc nhân á, khó hơn.
Hôm nay nướng thì Diễm sẽ nướng 5 bánh một lần. Tại vì cái bánh này rất là khó ở chỗ là cái nhân nó mềm và nó dẻo đó. Mình cần cái khoảng trống để cho cái nhiệt nó tỏa đều, cái thành bánh nó được chín kỹ. Mình đi làm nóng cái lò nướng trước. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào và mình đặt ở rãnh giữa của lò. Mình nướng ở nhiệt độ 220 độ C, 428 độ F trong khoảng thời gian từ 8 tới 10 phút. Cái thời gian nướng này là cho cái vỏ bánh là 55 gram nha, Diễm lưu ý, và Diễm nướng chính xác là 9 phút. Khi mà 8 phút thì mình nên canh, mình đừng có nướng lâu quá thì vỏ bánh nó sẽ bị nứt. Mình vừa thấy chín đục á, vàng xém cạnh là mình lấy ra liền. Cái này là sau 9 phút nè. Mình lấy cái bình phun nước đó, mình phun đều lên hết trên mặt bánh và thành của bánh. Mình phun nước như vậy để cho cái vỏ bánh nó giữ được độ ẩm, đồng thời mình cũng dễ thấy những phần bột nào mà nó chưa chín á, để mình nướng kỹ hơn. Bây giờ mình để cho bánh thiệt là nguội nha. Mình thấy á, những cái khe này nè là bột nó chưa chín nè. Vì vậy Diễm nói là khi mà chọn khuôn á, nên chọn những cái hoa văn nó không có nổi lắm thì mình nướng nó sẽ dễ dàng hơn. Mình để bánh cho thiệt là nguội khoảng 30 phút. Sau 30 phút kiểm tra Diễm thấy bánh nguội rồi thì mình đi phết trứng. Cái công thức phết trứng á, thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Nó gồm là một cái lòng đỏ trứng nè, 1 muỗng canh lòng trắng, 1 muỗng canh nước và 1/2 muỗng canh dầu mè. Khi phết á, thì mình phết nhẹ lên trên những cái hoa văn nổi. Và mình chỉ phết một lớp mỏng thôi nha, nếu mà dày quá thì sẽ làm mất nét. Phết trứng xong, mình đi nướng thêm lần thứ hai, cũng làm nóng lò trước, để bánh ở rãnh giữa của lò. Và bây giờ mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 6 cho tới 8 phút. Khoảng 6 phút mình nên canh ha, mình thấy cái vỏ bánh nó chuyển sang màu trắng đục và nó hơi vàng xém cạnh là mình lấy ra liền. Lấy ra thì mình cũng lấy cái bình phun nước á, mình phun đều lên. Bánh mà nhân nhuyễn á, thì Diễm thấy mình nên nướng 3 lần, như vậy thì cái vỏ bánh nó sẽ chín kỹ hơn và nó không có bị đổ dầu. Sau khi phun nước xong, mình cũng để cho bánh nó nguội ha, thời gian khoảng 30 phút. Khi bánh nguội rồi, Diễm cũng lấy cái hỗn hợp trứng, mình phết thêm một cái lớp mỏng nữa và mình đi làm nóng lò nướng. Mình nướng thêm một lần nữa, cũng ở rãnh giữa của lò, nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian từ 5 cho tới 7 phút. Lần thứ ba này là mình nướng cho cái vỏ bánh nó chín hoàn toàn và nó vàng xém mặt luôn. Diễm nướng chính xác là 6 phút á. Đây là 10 cái bánh mà Diễm đã nướng xong. Thì Diễm làm 5 bánh á, cái Diễm mang đi nướng rồi Diễm lấy ra. Trong thời gian đợi bánh nguội thì mình làm tiếp 5 cái bánh còn lại. Bây giờ mình để bánh cho nguội rồi mình cất vào trong túi ni lông, hoặc là như Diễm cho nguyên cái vỉ bánh này vào trong lò nướng luôn. Đây là bánh mà Diễm đã để được 1 ngày rồi nè. Mình thấy mặt bánh bắt đầu nó bóng và màu nó cũng lên. Mình nhìn ha, vỏ bánh nó chín vừa đủ và phần dưới nó được chín kỹ nè. Đây là bánh mà Diễm đã để được 2 ngày, để Diễm cắt ra cho mình xem thử. Diễm thấy bánh này á, mình nướng xong á, mình ăn liền cũng ngon luôn, tại vì cái vỏ bánh nó giòn và phần nhân nó dẻo. Mình bảo quản bánh ở nhiệt độ phòng và ăn từ 1 cho tới 5 ngày là ngon nhất. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.